Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay, Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn cách làm rau câu sơn thủy kem dừa vị cà phê và cách tạo hoa và lá để trang trí mà không cần phải dùng khuôn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Trước tiên, mình sẽ đi ngâm phần rau câu. Hana sử dụng 1,2 lít nước. Hai 20g bột rau câu giòn hoặc là một gói rau câu dẻo. Mình sẽ để khoảng 1 tiếng cho rau câu nở. Sau 1 tiếng, mình sẽ bắt son rau câu lên bếp, khuấy đều, đậy nắp lại và nấu cho tới khi rau câu gần sôi thì dỡ nắp ra. Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn nhớ khuấy đều để tránh bị khét ở đáy. Khi rau câu sôi và tan hoàn toàn thì mình nêm vào 200g đường cát, 1/2 muỗng canh nước vani. Mình sẽ nấu cho đường tan hoàn toàn. Nếu có bọt thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ hớt bọt nha. Bây giờ mình sẽ đi pha màu. Phần kem dừa Hana sử dụng 200ml nước cốt dừa, 80ml sữa tươi không đường, 100ml kem sữa tươi whipping cream. Thêm vào 500ml nước rau câu nóng. Khuấy đều và nấu cho tới khi rau câu bắt đầu sôi nhẹ trở lại. Để pha rau câu màu trong, Hana sử dụng 100ml nước đã nấu chín. Thêm vào 20g đường cát. Mình sẽ khuấy cho đường tan. Phần rau câu Hana sử dụng 200ml nước rau câu nóng. Mình cũng khuấy đều và để qua một bên. Để làm rau câu cà phê, Hana sử dụng 2,5 muỗng canh bột cà phê hòa tan, 2 muỗng canh đường cát, 100ml nước nóng. Mình sẽ khuấy đều cho đường tan. Phần cà phê này cô bác, anh chị và các bạn gia giảm tùy ý nha. Thêm vào 250ml nước rau câu nóng. Mình cũng khuấy đều và để qua một bên. Để rau câu sơn thủy có vân đẹp thì mình nên để rau câu nguội một xíu rồi mới đổ. Nếu cô bác, anh chị và các bạn sợ đặc, mình có thể để rau câu này trên một chảo nước nóng. Trước khi đổ rau câu thì lúc nào Hana cũng thử. Nếu thấy hai màu không hòa lẫn với nhau thì mình bắt đầu đổ. Dùng muỗng múc lần lượt các màu đổ xen kẽ với nhau. Mình làm lần lượt như vậy cho tới khi gần đầy khuôn. Cô bác, anh chị và các bạn mình đổ phần màu trắng nhiều một xíu thì một chút ra vân sẽ đẹp hơn. Khi còn cách miệng khuôn khoảng 1cm thì mình sẽ đổ đầy một lớp màu trắng lên trên. Phần màu trắng này thì mình sẽ đổ rau câu nguội. Phần rau câu cà phê còn lại mình sẽ cho lên bếp đun nóng hoặc là cho vào lò vi sóng. Sau đó mình sẽ lọc qua rây cho mịn và cho lên mặt khuôn cho tới khi đầy khuôn. Để tạo hoa văn trên mặt bánh thì Hana sẽ dùng muỗng cào nhẹ lớp màu trắng phía dưới lên. Mình sẽ làm lần lượt như vậy cho tới khi phần hoa văn mình cảm thấy vừa ý nhất thì mình dừng lại. Sau khi làm xong, mình sẽ để phần rau câu này cho thật là nguội và cho vào tủ lạnh khoảng 2 tiếng. Để tạo những cánh hoa mà không cần khuôn, Hana sử dụng 40g bột năng. Thêm vào 30ml nước sôi. Mình sẽ nhồi phần bột này cho thành một khối dẻo mịn. Nếu bột khô thì cô bác, anh chị và các bạn cho thêm nước. Nếu bột ướt thì mình cho thêm bột. Phần bột này không bắt buộc phải chuẩn. Mình chỉ cần nhồi lại một khối là được. Lăn khối bột thành hình trụ dài và mình chia khoảng 7g trên một viên.
Lấy từng viên bột, mình sẽ nặn thành hình giống như quả trứng gà. Sau đó mình sẽ để khoảng 15 phút cho bột khô bớt. Sau 15 phút, mình sẽ lấy 2/3 chén sô-cô-la màu trắng, cho vào lò vi sóng khoảng 20 giây. Mình lấy ra trộn đều. Tiếp tục cho thêm vào 20 giây nữa. Mình làm như vậy cho tới khi phần sô-cô-la này tan chảy hoàn toàn. Phần sô-cô-la này mình sẽ đun chảy tới nhiệt độ khoảng 40 độ C. Những viên bột sau khi để khoảng 15 phút khô ráo bớt bề mặt thì mình sẽ lấy vàng bọc thực phẩm mình gói lại giống như những viên kẹo. Mình sẽ dùng tăm xăm vào những viên bột. Sau đó nhúng phần bột này vào sô-cô-la đã đun chảy trước đó. Mình chỉ nhúng 1/2 viên bột là được. Và đặt những viên bột này lên một miếng xốp. Sau khi làm xong, mình cho vào ngăn đông khoảng 10 phút. Để tạo hình lá, mình sẽ múc một muỗng cà phê sô-cô-la. Mình cho lên màng bọc thực phẩm và trải dài lên. Phần dưới mình sẽ bự hơn phần trên. Phần lót phía dưới màng bọc thực phẩm, cô bác, anh chị và các bạn sử dụng một mặt nhám hoặc là mình lót lên giấy cũng được. Mình đừng lót trên mặt nhẵn hoặc bóng, một chút sô-cô-la nó hít vào, mình gỡ ra không được. Dùng bất kỳ vật dụng nào có răng cưa nhỏ phía dưới, mình sẽ tạo hình phần gân lá. Và sử dụng đầu của một chiếc đũa để tạo hình chiếc lá. Sau khi tạo hình xong, mình sẽ cho vào ngăn đông khoảng 5 phút. Để lấy những cánh hoa ra khỏi viên bột, mình chỉ cần tháo màng bọc thực phẩm, nhẹ nhàng lấy viên bột ra. Mình sẽ sử dụng lại những viên bột này và nhúng sô-cô-la một lần nữa cho tới khi tạo hình đủ 12 cánh hoa. Hana sử dụng khuôn silicon để tạo bông hoa. Nếu cô bác, anh chị và các bạn dùng loại khác, mình nhớ lót màng bọc thực phẩm. Nhưng mà nhớ phần phía dưới mình lót một miếng giấy nhám ở dưới nha. Vì nếu mình để mặt trơn, một chút sô-cô-la hít vào, rất là khó lấy ra. Lớp hoa thứ nhất mình sẽ để xen kẽ các cánh hoa với nhau. Lớp hoa trên, Hana sử dụng thêm 3 cánh hoa nữa, hoặc là cô bác, anh chị và các bạn có thể tạo hình tùy ý của mình cũng được. Mình sẽ sử dụng sô-cô-la để dán những cánh hoa này lại với nhau và để khoảng 5 phút cho sô-cô-la cứng lại. Để tạo thêm một nụ hoa nhỏ, Hana sử dụng 3 cánh hoa úp lại với nhau và mình cũng dùng sô-cô-la để dán chúng lại. Phần hoa và lá sau khi tạo hình xong, nếu chưa sử dụng thì mình nhớ để phần này trong tủ lạnh.
Sau 2 tiếng, phần rau câu đã đông đặc lại hoàn toàn. Mình sẽ đem ra ngoài và bắt đầu trang trí lên. Phần hoa văn Hana làm trông rất là đẹp và bắt mắt. Sau đó, mình sẽ sắp lần lượt bông hoa, nụ hoa và lá lên. Phần này cô bác, anh chị và các bạn có thể trang trí tùy ý, không nhất thiết giống như của Hana. Vậy là Hana vừa chia sẻ xong với cô bác, anh chị và các bạn thêm một mẫu rau câu vừa ngon vừa đẹp, có thể sử dụng cho bữa tiệc gia đình, rất là ngon và bắt mắt. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Mỗi tuần, Hana chia sẻ món ăn vào thứ Ba và thứ Sáu. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nhé. Hana cảm ơn. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.